khung cảnh thiên nhiên nên thơ hữu tình, cho lòng người dạt dào thương nhớ, hoài niệm về những miền quê Việt Nam. Nay vẫn còn đây ngay cửa ngõ Sài Gòn phồn hoa đô hội. Xứ sở diệu kỳ này chính là thành phố sinh thái 5 sao, Five Star Eco City, nơi thiên nhiên và con người tương hòa trong sự bình yên, hạnh phúc. Five Star Eco City, cuộc sống bình yên, thiên nhiên ban tặng. Five Star Eco City tọa lạc tại vị trí đắc địa ngay hai mặt tiền đường Đinh Đức Thiện và đường 835B, phía đông giáp tỉnh lộ 826, phía bắc giáp tỉnh lộ 835B đi thành phố Hồ Chí Minh và quốc lộ 1A. Nằm ở vị trí liền kề khu vực sầm uất bậc nhất khu Nam thành phố Hồ Chí Minh, từ Five Star Eco City chỉ mất khoảng 15 phút để đến khu đô thị Phú Mỹ Hưng, 25 phút để đến chợ Bến Thành, 30 phút đến sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất qua các tuyến đường cao tốc Bến Lức Long Thành, quốc lộ 1A, đại lộ Võ Nhân Kiệt, đại lộ Nguyễn Văn Linh. Five Star Eco City đồng thời là đầu mối giao thông cực kỳ quan trọng của các tuyến đường về các tỉnh miền Tây Nam Bộ và miền Đông Nam Bộ. Với ý tưởng không gian sống hòa quyện cùng thiên nhiên, Five Star Eco City được thiết kế như một chiếc lá mềm mại chứa đựng nguồn năng lượng của cả đất trời, luôn căng tràn sức sống với một màu xanh thiên nhiên thuần khiết trong sự giao hòa của thủy mộc tương sinh. Muôn vàn hoa lá được tắm mát bởi dòng sông Vàm Cỏ và những con kênh đào uốn lượn quanh co cùng mặt hồ ngút ngát. Five Star Eco City khắc họa khung cảnh như mơ như thực, trời xanh dưới nước cũng xanh, trên cao gió thổi, mặt hồ sóng sao, khiến cho ai ngang qua cũng phải dừng chân ngắm nhìn, tận hưởng cảnh sắc thiên nhiên thanh bình hiếm có. Ở chốn này, con trẻ thả thích vui đùa nơi những vườn cây Nam Bộ triểu trái khi hè về, các cụ già thông thả dạo bước dưới hàng cây rợp bóng, và những đôi tình nhân lãng mạn sóng nước bên hồ xanh thơ mộng cùng trao tặng nhau những bông hoa thơm ngát vừa hái trong vườn nhà. Là cư dân của Five Star Eco City, bạn còn được chăm sóc trong môi trường cực kỳ tiện nghi với 35 tiện ích đẳng cấp đạt tiêu chuẩn 5 sao về chất lượng, đáp ứng nhu cầu thụ hưởng cao cấp với các dịch vụ đa dạng dành cho mọi đối tượng. Còn gì tuyệt hơn sau mỗi ngày lao động mệt mỏi, gia đình bạn có thể cùng nhau đi mua sắm, ghé phòng gym, dạo chơi trong khu vườn rợp bóng cây, bơi lội trong hồ bơi ngoài trời mà không cần phải đi xa. Đặc biệt, Five Star Eco City còn tập trung nhiều dịch vụ giải trí độc đáo, sang trọng như xiếc cá heo, chèo thuyền kayak, khu dã ngoại ngoài trời, bến du thuyền, sân golf. Hệ thống bệnh viện và trường học được chú trọng đặc biệt nhằm bảo vệ vốn quý sức khỏe của các cư dân và ươm mầm tài năng cho thế hệ tương lai. Bên cạnh thiên nhiên xanh ngát và tiện ích sang trọng là những tác phẩm kiến trúc độc đáo, nguy nga tráng lệ soi bóng trên mặt hồ trong vắt, những tòa lâu đài kiêu hãnh thể hiện vị thế của chủ nhân bằng vẻ đẹp thách thức thời gian. Biệt thự đơn lập và song lập là sự pha trộn giữa kiến trúc châu Âu sang trọng và nét tinh tế cổ kính Á Đông, tạo ra một không gian sống thật sự sang trọng và độc đáo, mang vẻ mộc mạc nhưng không kém phần sang trọng của những ngôi nhà quý tộc miền thôn dã. Khu biệt thự vườn luôn được thiết kế theo phong cách mời gọi thiên nhiên về khắp không gian. Qua những ô cửa sổ lớn, chủ nhân tha hồ chiêm ngưỡng bức tranh thiên nhiên đa sắc, biến ảo theo thời gian, cảm nhận thiên nhiên ôm ấp quanh mình cả trong từng giấc ngủ. Và đừng quên bước ra ngoài hiên nắng, hít căng lồng ngực hương vị hoa trái từ dòng sông chở nặng phù sa bên nhà và buổi sớm mai. Nhà phố liên kế và nhà phố thương mại mang đường nét phóng khoáng giản dị của sự tươi trẻ hiện đại. Khu nhà phố vừa thỏa mãn khao khát an cư, vừa thỏa mãn niềm đam mê kinh doanh của các chủ nhân trên bước đường lập nghiệp. Không gian sống được bố trí cực kỳ thông minh, khéo léo kết hợp hài hòa giữa hoạt động kinh doanh và sinh sống. Dù tấp nập nguyên náo, nhưng không thể thiếu hoa tươi và những vườn cây, thảm cỏ xanh non bên nhà. Tất cả những điều tốt đẹp này là dành cho bạn, những cư dân của thành phố hạnh phúc 5 sao. Five Star Eco City, cuộc sống bình yên, thiên nhiên ban tặng.